Xin chào mọi người, lại là Kaylee đây. Hôm nay là ngày thứ 3 mình ở Luang Prabang cũng như là ngày cuối cùng mình ở thành phố này. Và thật sự thì mình đi du lịch theo kiểu ngẫu hứng á, không có kế hoạch cụ thể nào hoặc là lịch trình nào cả. Lúc đầu thì mình chỉ tính là mình sẽ đi slow boat đến Luang Prabang và sau đó thì mình sẽ tính tiếp. Nhưng không biết mọi người có còn nhớ Viên không? Cái bạn người Lào mà mình gặp ở Bắc Bang á, trong vlog đi slow boat sang Lào á. Viên đã gợi ý mình dành 3 ngày ở Luang Prabang và nhất định phải tới thác Khoang Si. Sau đó là sẽ đi Vang Vieng, nơi nổi tiếng với khinh khí cầu. Và cuối cùng là đến Viêng Chăn, thủ đô của Lào. Và theo một cách vô thức thì mình đã đi theo cái gợi ý đó của Viên. Hôm nay là ngày thứ 3 và mình quyết định là sẽ đến Vang Vieng. Tuy vẫn còn rất là nhiều thứ mình cần phải trải nghiệm ở Luang Prabang như là leo đồi Fuji để ngắm nhìn toàn cảnh thành phố, hay là tham gia lễ khất thực vào buổi sáng để hòa mình vào không khí Phật giáo linh thiêng ở đây. Nhưng mình nghĩ là đã đến lúc phải đi đến một nơi khác rồi. Và dù gì thì mình cũng hứa là nhất định là mình sẽ quay lại nơi đây ít nhất một lần nữa. Nên là mình sẽ để lần sau đến mình sẽ khám phá. Hy vọng là Luang Prabang vẫn giữ được nét hồn nhiên, bình dị để trở thành nơi người ta tìm đến, hoặc cũng có thể là nơi người ta trở về để tìm sự an yên trong tâm hồn giữa những thứ xô bồ ngoài kia. Cá chiên. Cá chiên. Ồ, này là gì? Mật ong. Đây là con gì mọi người? Con nhộng hả? Mình không biết là cá gì nhưng mà mọi người sẽ cắt ra làm từng khúc và chiên lên. Tranh thủ hôm nay là ngày cuối cùng thì mình cố gắng dậy sớm để đi tham quan chợ sáng Morning Market. Mình thấy ở Luang Prabang có 2 hoạt động rất là thú vị để thu hút du khách đến để trải nghiệm văn hóa địa phương. Đó là đi chợ đêm và chợ sáng. Nếu như chợ đêm là nơi tập hợp các quầy ăn uống đa dạng, các loại hàng hóa thủ công với không khí nhộn nhịp, thu hút khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới, thì khu chợ sáng lại là nơi tập trung các hoạt động mua bán các sản vật địa phương như rau rừng nè, thịt rừng, cá sông Mekong, trái cây nhiệt đới, các loại thảo mộc, và ngoài ra còn có các cái sản vật độc lạ được người dân địa phương bày ra bán. Đây là nhãn ở Lào nè, nhỏ xíu à mọi người, nó không có bự như bên Thái Lan. Cô này thì đang bán nồi chấm và có một cái nồi cơm ở bên kia, thì sẽ cho thử một cục cơm để mà ăn thử. Ngộ ha. Chợ cũng có những cái món ăn sáng truyền thống hấp dẫn như là xôi Lào, khao xoi, cà phê Lào. Và đây cũng là nơi thích hợp để đắm mình vào cuộc sống bản địa, chậm rãi quan sát cuộc sống buôn bán thường ngày của người dân nơi đây. Khu chợ sáng này nằm ngay khu chợ đêm và nằm bên trong một con hẻm nhỏ trên đường Sisa Vang Vong. Chợ bắt đầu từ 5 giờ sáng đến 10 giờ sáng mỗi ngày. Lúc mình đến thì còn khá là sớm nên hầu như chỉ thấy người dân địa phương mua bán chứ rất là ít thấy khách du lịch tham quan. How much? 10,000 kip. This 10. Wow. 5 trái bắp nhỏ là 10.000 kip. Ok. Yeah. No bag. Mình mua 5 trái bắp nhỏ này chỉ với 10.000 kip. Cũng thử nha mọi người. Sao trái bắp nhỏ xíu rồi.
Ừ? Trái này thì nó màu vàng chứ nó không phải màu tím. Trái bắp thứ 3. Sabadi, can I have Lao style coffee? Ice, Ice. What inside? condensed milk, the sweet milk, Yes. and cream, sugar, and then ice. Okay. No sugar. No sugar. Yeah. Mình có gọi một ly cà phê Lào thì của cái quầy của cái chị trong này, nhưng mà mình thấy sao cà phê ở Lào mắc quá à. 50.000 chip cho một ly thì tầm tới 60.000 tiền Việt Nam cho một ly cà phê truyền thống Lào trong một cái tiệm, trong một cái quầy rất là nhỏ mà ở trong chợ như thế này mà bán cái giá đó thì mình thấy nó khá là cao. Thank you. Đẹp trai. Đây là ly cà phê Lào của mình. Thì mình hỏi trong đây có gì thì chị nói là có sữa đặc, có đường, có cái gì nữa đó và có cà phê. Nhưng mà mình không uống đường nên là mình chỉ bỏ sữa đặc thôi. Và hình như ở trên là có một lớp milk foam nữa. Ủa? Wow. Mọi người nhìn cái này hém nè. Cái này là cái ống hút. Cái ống hút nha. Nhưng mà ở dưới cái ống hút nó có cái muỗng. Ồ hay hả? Wow. Nhưng mà không chắc là người ta có rửa sạch cái ống hút này hay không nữa. Uống thử nè. Trời, 60.000 một ly trong một ly cà phê ở trong chợ. Thì mình cũng biết nó mắc rồi nhưng mà mình muốn thử coi sao quá. Trong khi cà phê uống trong chợ của Việt Nam mình có 15-20.000 chứ nhiêu. Không có mắc có vậy. Nó uống nó khá là giống bạc xỉu bên mình đó, mà nó nhiều cà phê hơn bạc xỉu. Uống cũng được. Ngồi uống cà phê nhìn ngắm chợ, mọi người sinh hoạt ở trong chợ thấy cũng thú vị lắm mọi người. Bên kia thì có cô đang dắt cam nè. Còn ở bên đây thì có một tiệm ăn nè. Rồi ở bên đây thì cô bán xôi gà. Còn mọi người đi qua đi lại vậy đó, mà cũng vui, cũng thú vị. Họ còn bán cả trong chùa luôn mọi người. Ở trong chùa còn đang có mấy nhà sư đang phụ sửa chữa này nè.
đi thẳng ra chợ là sẽ tới cái đường dẫn xuống sông Mê Công á mọi người. Nên là chắc mình sẽ tìm cái gì đó ăn ở đây. Nhưng mà mình thèm đồ ăn Việt Nam quá à. Xin chào. Chào. Mình thấy ở đây có một cái tiệm đồ ăn local rất là đông. Thì mình sẽ vô ăn thử xem. Không biết bán gì luôn. Sabaydi. You have menu? Menu khuất ở menu mà. Wow. Nhìn ngon chưa? Coffee. Lào coffee. How much? 25. 25. I have one. Okay. Trời ơi, ly cà phê đây có 25.000. Mà tôi uống trong chợ tới 50.000. Tại sao tôi không ra đây uống? Đi chợ mình ở đây. Cặp trai. Yay. Cháo của mình cũng có xong rồi nè. Thì ở trong tô cháo này á có thịt gà hay thịt heo, hành phi, ngò với lại cháo. Is it pork or chicken? Pork. Okay. Người ta hỏi mình ăn trứng không thì mình kêu là có. Thì sao cái trứng này nó sống vậy? Ok, cho nó nguội xíu đi rồi mình sẽ ăn. Kiểu cái ly cà phê nhìn nó rất là đậm nhưng mà uống vào nó rất là nhạt. Mà hình như cà phê ở đây là cà phê vọt đó mọi người. Hồi nãy mình thấy cái vọt cà phê. Ừ đúng rồi, cà phê vọt. Chứ không phải là cà phê phin. Tính ra Lào và Việt Nam văn hóa cà phê khác nhau quá hả? Cái tiệm này tên là Pasaniyon Coffee. Có bán cháo, phở, có phở luôn nha, có khao xôi, rồi có mì, rồi ra là có cà phê. Nó giống như là một tiệm ăn sáng vậy đó. Ê ngon nha. Ngon. Y như cháo Việt Nam vậy á. Dễ ăn nha. Ôi ngon. Được á mọi người. Nhưng mà nó sẽ kiểu hơi bị mặn một xíu nếu mà mọi người ăn nhạt. Còn kiểu mình là người miền Trung á, mình người miền Trung hết ta không. Chung mình người ở xứ biển á, nên là mình ăn mặn quen rồi, mình cũng thích ăn mặn nữa. Nên là mình sẽ thấy nó ngon. Ngon mọi người. Mà mình không thấy để giá trên menu thì nên là cũng không biết bao nhiêu.
phi ngon quá à. Chắc xin thêm miếng hành phi. Excuse me, can I have some of this? Cặp trai. Mình mới xin thêm một ít hành phi nữa. Cho cũng nhiệt tình lắm nha mọi người. Nên là mọi người thích thì mọi người cứ xin nha. Sau khi ăn sáng xong thì mình tính là mình sẽ đi bộ tới cái tiệm giặt đồ để mà lấy quần áo. Thì khi mà đi ngang qua hai cái anh người Việt mà hồi nãy mình có chào á, thì hai ảnh có mời mình ngồi xuống nói chuyện. Hai ảnh là bạn thân đi du lịch chung với nhau, đã qua Lào nhiều lần và đang bàn chuyện lịch sử của các nước châu Á. Mình thấy cũng thú vị nên ngồi lại nói chuyện chơi. Hai anh đang có ý định mở rộng kinh doanh ở mảng spa cho khách du lịch ở Lào. Mình nói là ở Luang Prabang thật là bình yên, du khách quốc tế cũng đông nữa, nên nếu như mà mình có một cái vốn nhỏ và không có vướng bận gì thì có thể là mình sẽ đến đây kinh doanh, sinh sống một thời gian. Nhưng mình nói vậy thôi chứ bình yên quá thì mình sẽ đâm ra chán. Còn mình thì mình không hề muốn chán Luang Prabang luôn, nên đó chỉ dừng lại một suy nghĩ thôi. Nhưng ai biết trước được tương lai, đúng không? Tụi mình nói chuyện về văn hóa, cà phê, sau đó bàn về kinh tế và văn hóa và tính cách con người Lào. Nhờ đó mà mình có thêm một cái nhìn mới về đất nước Lào. Nói lại đi, tại sao giá cả bên Lào lại thấp hơn ở Thái và Việt Nam vậy? Rồi quên rồi. Giờ thế thì anh đã nói rồi đó, có nghĩa là người ta không có tự sản xuất ra đồ đạc hết, một là nhập khẩu hết, hoặc thứ hai người ta làm nhỏ lẻ nên chi phí tới giá nó rất là cao. Hoặc biệt thực phẩm đa số là nhập từ Việt Nam về, trứng toàn bộ là nhập từ Việt Nam về hoặc là Thái. Thực sự cái Luang Prabang quá là đỉnh. Anh nói thật với mình, nó đỉnh lắm, anh nói thật cho em mà ở Thân Thái Lan hả? hả? Em qua đây em cảm thấy thích hơn Thái Lan. Cái điều thời tiết nó không như tưởng tượng, nó không có mát thôi, lắm mát không lạnh chứ, mà mát vẫn mát nhưng không lạnh. Đường xá nhà ở đây quá đẹp. Ở Việt Nam không có nơi nào giống vậy, kể cả Hội An. Thứ nhất là Hội An nó không rộng như đây, và thứ hai nữa là nó có trúng cảnh phố cổ là xong rồi trên rồi. Ở đây nó rộng thênh thang bao la mà đường phố nó đẹp hơn Hội An nhiều. Tại vì sao? Vì nó là từ thời Pháp thuộc nó đã quy hoạch cái khu này rồi. Give your mom. Yama. Cặp trai. Sau khi đi lấy quần áo xong thì mình đi về homestay, thu dọn hành lý và ngồi nói chuyện với chị chủ homestay. Hoặc là như những quán ăn sáng này, Dạ. rất là đông nhưng mà họ chỉ bán tầm 8 giờ sáng, ăn 8 giờ sáng họ mới mở. Thì chủ nhật như là cái nghỉ. Dạ. Nhiều họ chỉ bán từ sáng, tầm 8 giờ sáng đến tầm 12 giờ trưa là họ. Ví dụ như đi ngoài chợ người ta cũng không có rau hay là mời gọi đâu, cứ ngồi đó hoặc là bấm điện thoại hoặc là làm gì đó chứ không có mời đâu. Cười lắm. Còn bên Việt Nam mình là mời, hoặc bên Thái Lan cũng vậy á. Sau khi check out khách sạn xong thì mình tạm biệt chị chủ và quay lại tiệm giặt để đợi chú chủ tiệm chở tới ga tàu. Nhưng do chú bận việc không chở mình đi được nên đã nhờ một người khác tới rước mình đi.
bye. Thank you. Ảnh chở mình tới cái ga này chỉ có 50.000 kíp thôi mọi người ơi. Mà trong khi mình nghe chị chủ khách sạn nói là mọi người đi túc túc tới đây là 150 tới 200 á, nên là mình cũng không hiểu sao anh lấy mình cái 50.000 kíp là kiểu anh sẵn chuyến anh đi anh chở mình luôn hay sao á. Yeah, cái cần thì mình đã tới rồi, nhưng mà cảnh đẹp ha mọi người, cảnh đẹp quá à. Rồi mây nè, rồi núi nè, rồi cái ghe họ xây cũng đẹp. Yeah. Wow, đẹp quá à. Let's go to Vang Vieng. Yay. Wow, họ làm cái máy đẹp quá à. Mình chưa có mua vé mọi người ơi, thì tại vì mình nghe nói là mình có thể mua vé ngay tại ga thì nó sẽ rẻ hơn. Luang Prabang Railway thì ở đây có tiếng Lào, tiếng Trung Quốc và tiếng Anh, có nghĩa là Luang Prabang Railway Station. Mình can I go? Mua được này. Ở đây có tiếng Trung, tiếng Lào. Today from Longban to Wang Biang, 4:27 for normal train logistics, right? Do you have a cafe or somewhere I can wait? You can go for check-in and then sit on inside for waiting. Where to check in? Turn right and then go sit down. Okay. Cặp trai. There. Đúng như dự tính của chị chủ nhà nghỉ thì cái chuyến 2:58 tức là 3 giờ chiều nó đã hết vé và mình phải đi chuyến 4:37, tức là trễ cách nhau 1 tiếng rưỡi. Thôi cũng không sao, bây giờ thì mình đã có vé rồi, sao giống đi máy bay vậy ta? Hình như là phải đi qua đây hả? Nhà ga này khá là rộng ra và bên trên còn có một cái kiểu mái vòm trông rất là đẹp, hiện đại quá ha. Thì ở đây thì còn có cà phê Amazon, Dairy Queen, tạp hóa với lại trà sữa đi tới. Mình mua một ly green tea giống như là matcha latte vậy đó, 36 kíp, 36.000 kíp. 36.000 kíp là 36 cộng 6 hả? 36 cộng 7 là 42. Nói chung là
menu ở Amazon, ở Railway này thì nó còn rẻ hơn cái ly cà phê hồi sáng mình uống nữa. Mình không hiểu tại sao cái ly cà phê hồi sáng mình uống tới 50.000 kiếp. Cặp chai. Yeah. Cũng được đó. Bây giờ là 1 giờ chiều ở ga Luang Prabang. Thì mình đặt vé vào lúc 16 giờ rưỡi, tức là mình sẽ ngồi ở đây chờ khoảng 3 tiếng rưỡi để tới Vang Vieng. Giá vé của mình mua chỉ có 117.000 kiếp thôi mọi người. Thì nó là cái loại vé mà rẻ nhất và mình không hiểu sao nữa. Nó là cái giá mà rẻ, hình như là loại ghế thường mà to thường luôn hay sao ấy. Thì nó có nhiều, mỗi giờ nó sẽ có mỗi cái loại tàu và mỗi cái loại giá khác nhau á, chứ cái giá vé nó không có giống nhau đâu nha mọi người. Thì nếu như mình mua ngay tại ga thì giá nó sẽ rẻ hơn, kiểu như là sẽ là giá gốc luôn á. Còn nếu như mà mọi người mua ở những cái văn phòng du lịch hoặc là từ khách sạn nhà nghỉ của mình thì giá nó sẽ cao. Cái nhà nghỉ của mình á, họ bán vé đi Vang Vieng tới 400.000 kiếp luôn á. Thì nếu mà 400.000 kiếp mà họ bán cho cùng các giờ thì cái giá chênh lệch của cái giờ mà mình đi tới gần 300.000 kiếp. Nhưng mà ở trong trung tâm Luang Prabang á, có một cái văn phòng office của Lao China Railway, thì mọi người có thể tới đó đặt vé mua trực tiếp từ văn phòng đó và họ sẽ lấy commission chỉ có 20.000 kiếp thôi. Thì nếu như mà mọi người muốn chắc ăn á, không có muốn tới mua vé và bị hết vé như mình á, thì mọi người có thể tới cái văn phòng đó và mua vé ở đó luôn. Nhà ga ở Luang Prabang khá là rộng. Ở đây mình thấy có một cái tiệm Dairy Queen như là tiệm kem, hot dog. Bên đây là có một cái tiệm tạp hóa bán đồ ăn natural đó. Ở trong này thì có drinking water, thì mình nghĩ là mình có thể refill water ở đây. Có phòng dành riêng cho mẹ và bé hả? Wow. Thì mẹ đi với em bé thì có thể vô đây ngồi. Kiểu ở đây người ta sợ hết điện hay sao mọi người? Người ta sợ hết điện hay sao á, người ta không có thiết kế cái ổ cắm điện cho khách sử dụng đâu. Nên là mình đi vòng để giờ mình tìm ổ cắm điện nhưng mà không có một cái nào luôn. Tức là người ta cố tình thiết kế để không cho hành khách sạc điện thoại luôn á. Oh my god. Really? Mình phải sử dụng pin tiết kiệm thôi. Mình đang tìm khách sạn ở Vang Vieng, nhưng mà mình thấy ở Vang Vieng toàn là hostel không mọi người ơi. Mà giá hostel rất là rẻ nha, có 3 đô thôi à. Hostel nào cũng 3 đô hết trơn á. Nè, 3 đô, 4 đô, rồi 3 đô, rồi 6 đô, rồi 5 đô, kiểu rất là rẻ luôn á. Thôi nhưng mà mình đang không có mood ở hostel nên là mình sẽ ở hotel. Trời ơi, cái nhà vệ sinh nè. Mới xây mà sao kỳ vậy ta? Nha. Kỳ vậy? Hầu như 90% cái hành khách mà đang ngồi ở trong cái ga này là người Trung Quốc á mọi người. Laos China Railway là tuyến đường sắt cao tốc đầu tiên của Lào, được khai trương từ năm 2021. Tuyến đường nối từ thủ đô Viêng Chăn chạy qua các tỉnh nổi tiếng như Vang Vieng, Luang Prabang và tiếp tục sang biên giới Trung Quốc đến thành phố Côn Minh. Nhờ có tuyến tàu này mà việc di chuyển giữa các thành phố du lịch nổi tiếng của Lào giờ trở nên dễ dàng và nhanh chóng hơn rất nhiều.
Nếu như trước đây muốn đi từ Luang Prabang đến Viêng Chăn phải mất tầm 6 hoặc là 8 tiếng đi bằng ô tô đi qua đèo núi Quanh Co, thì giờ chỉ mất tầm hơn 2 tiếng là sẽ tới. Tàu chạy rất là êm, tốc độ tối đa có thể lên tới 160 km/h. Đây không chỉ là một tuyến đường giao thông mới mà còn là biểu tượng cho sự kết nối của Lào với các nước trong khu vực. Nó giúp cho thương mại phát triển hơn cũng như là mở cửa rộng hơn để đón du khách nước ngoài. Lào đang vay rất lớn từ Trung Quốc. Tổng khoản vay từ Trung Quốc giai đoạn năm 2000 đến 2018 được ước tính là khoảng 12,2 tỷ đô, tương đương tới 65% GDP của Lào. Các phân tích chỉ ra rằng Lào là quốc gia có nợ Trung Quốc lớn bậc nhất trong khu vực, và các dự án lớn như là đường sắt và thủy điện được tài trợ bằng vay nặng từ Trung Quốc với điều kiện không rõ ràng. Cũng có lo ngại cho rằng hiệu quả kinh tế của tuyến đường sắt và một số dự án lớn chưa rõ ràng. Ví dụ như hàng hóa xuất khẩu của Lào qua tuyến còn rất thấp, nhiều tuyến vận tải chủ yếu xuất từ Trung Quốc vào Lào thay vì ngược lại. Tóm lại, việc Lào có đang mắc bẫy nợ hay không thì cái đó vẫn chưa chắc chắn, nhưng chắc chắn là Lào đang đối mặt với một khủng hoảng nợ nghiêm trọng, trong đó mối quan hệ với Trung Quốc đóng vai trò trọng yếu và có khả năng ảnh hưởng đến chủ quyền, hiệu quả phát triển và vị thế kinh tế của Lào. Việc tuyến đường sắt vẫn hỗ trợ giao thông thương mại, nhưng khu vực phục hồi kinh tế bị kìm hãm bởi nợ công lớn, giá nhập khẩu cao và thiếu ngoại tệ. Hệ quả là đồng kiếp mất giá mạnh và dẫn tới lạm phát rất là cao. Tỷ lệ lạm phát ở Lào từ năm 2022 đến 2023 đang được ghi nhận là cao nhất ở châu Á. Nợ lớn chủ yếu từ Trung Quốc đang tạo áp lực lên ngoại tệ và khiến đồng kiếp mất giá. Một phần nguồn gốc của việc lạm phát gia tăng đó là mất giá tiền nội tệ, giá nhập khẩu tăng, chi phí dịch vụ cao hơn, và một phần nguyên nhân là do chi phí vay lớn, thanh toán ngoại tệ nhiều hơn. Nên đó là lý do mà giá cả hàng hóa và dịch vụ ở Lào nó lại khá là mắc hơn so với ở Việt Nam và ở Thái Lan. Và mình để ý là menu của các nhà hàng, quán ăn hoặc là cà phê, spa này kia nọ, họ dán một cái mức giá mới chồng lên những cái mức giá cũ và được dán rất là nhiều lần. Thì đó là dấu hiệu của một cái nền kinh tế đang bị lạm phát rất là nhanh. Cái tưởng cái này là cái số ghế nhưng mà không, mọi người ơi. Cái số ghế là cái số ở đây nè, số 10 nè.
Wow. Look at that balloon. Dấu hiệu khi mà mọi người đã biết là mình đã tới Vang Vieng nè. It's air balloon on the sky. Yeah. Ngồi ở ga đợi tàu 3 tiếng rưỡi nhưng chỉ còn ngồi trên tàu 1 tiếng 10 phút thôi là mình đã có mặt ở ga Vang Vieng rồi. Hẹn mọi người ở vlog tiếp theo cùng mình khám phá Vang Vieng với những trải nghiệm thú vị cùng những người bạn mới nhé. Mình là Kaylee, cảm ơn vì đã xem. Bye!